cái máy này cài công cụ hack gì vậy? Sao tụi Cam Bá thắng dữ luôn á. Chứ chơi biết rồi cái máy của nhà toàn đúng không? Dạ không có công cụ hack gì đâu anh. Tất cả là do PC bên em dùng chip AMD đó. AMD hả? Vậy tôi vừa muốn cài game, vừa muốn dựng video thì BBC chip này được không? Dạ được chứ. Đây là dòng chip hiệu năng cao nhưng giá thành vẫn rẻ. Đặc biệt á là cho phép ép xung luôn đó anh. Ê, vậy giờ tôi muốn BBC với chip này thì phải làm sao? Dạ anh yên tâm, Cellphone bên em sẽ tư vấn cho anh ráp PC với mọi nhu cầu và tầm giá. Tư vấn xong rồi á thì sẵn tiện bên em cũng bán luôn chuột, màn hình, bàn phím để anh về cứ đụng vô là xài thôi. Ê, vậy bill bên mình có khuyến mãi gì không? Dạ tất nhiên là có chứ anh. Bill PC bên em á cứ dưới 10 triệu là anh sẽ được giảm 150 ngàn. Từ 10 triệu đến 15 triệu là được giảm 250 ngàn. Còn trên 15 triệu là được giảm tận 300 ngàn đó anh. Ghê vậy? Ráp liền cho tôi. Ê, bạn gì ơi,